Chào tất cả các bạn nhé. Sau đây là mình xin hướng dẫn các bạn là một cách cuốn của con khoan Boss 2-20. Đấy, cái rô này rô xịn nha, con này con của Đức đấy các bạn nhé. Đấy thì con này là nó là chạy được 2 chiều đấy nhá. Nó gạt bằng công tắc đây. Đây con này nó cháy cả rô cả xa. Đây các bạn nhìn thấy chưa? Cả rô cả xa nhá. Xa mình cuốn rồi. Còn đây này, nó gạt đảo chiều bằng công tắc đây này. Đây gọi là gạt đảo chiều bằng công tắc nhá. Đấy. Đẩy cái nút ngang này trên này, cái này là cái đảo chiều này. Đấy, thì hôm nay là mình sẽ hướng dẫn các bạn là cuốn về cái con này. Con này nó cũng còn là con 3 chức năng này nha. Đây, Boss xịn đây, 2-20 nha. Thì con này mình sẽ cuốn dây 0,30 và mình cuốn 23 vòng một móc. Đấy thì mình cuốn 2 sợi nha. Mình cuốn đối xứng nên mình cuốn 2 sợi 2 vế luôn. Đấy thì nan đầu tiên đây các bạn móc vào đây 1, 2 này, chiếu thẳng từ cái khe này mình gọi là khe số 1 này. Đấy, xuống cái khe số 1 này nha. Khe này là khe số 6 nha. Cuốn 23 vòng móc 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11. Đây, đủ 23 vòng rồi các bạn nhé. Chiều chạy pin thì chạy từ trái qua phải nha. Đấy, cứ cuốn 2 khe liền nhau xong bắt đầu chuyển vế. Đấy, cũng như những cái video trước mình đã giới thiệu đấy thì có thể vượt quá được một khe nhé. Hai, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Một, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Đấy, còn nếu mà như cuốn đuổi nha, cứ như vậy cuốn nha. Cuốn hết một vòng luôn các bạn.
Còn mình muốn cuốn đối xứng thì bây giờ sau cái đầu này là mình phải chuyển vế bên kia. Đấy, vế bên này mình lại tạm dừng lại, treo dây lên. Đấy, 1 2 nhá. Bạn cứ chiếu thẳng khe số 1 lên, góc bàn ăn thứ hai. Một, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Một, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Đấy, cái mới đầu thường thường mình chỉ đút giấy có mấy khe đầu thôi để coi như mình đánh ghi thôi cho nó đỡ nhầm. Sau cái đó mình làm xong rồi mình có thể là mình nhét hết nó vào. Cái dây này ngắn quá rồi. Cắt cùng một sải nhưng nó bị hụt mất tí, phải ngắn. Đấy. Cái vế bên này có thể cuốn được 4 khe liền nha. Đây là một khe này, hai này, hai khe này, đây là khe thứ hai nha, 3 này, 4 này, 4 pin liền. Cũng nghĩa là 4 khe liền đấy. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 21 22 23. Quá vòng. Một, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Mấy chục vòng này cuốn tay cho nó nhanh các bạn. Cuốn máy không bỏ gì, gá lên máy. Đấy, cuốn tiếp được cái khe này các bạn nhé, có nghĩa là vượt quá được một khe nhé.
không được vượt quá 2 khe đâu. Đấy, bên này xong nhá. Xong ta tiếp tục là chuyển sang cái lúc nãy ta đang cuốn cái đầu tiên. Mình gọi cái đầu tiên cho nó dễ hiểu. Đấy, tiếp tục là cuốn. Đây các bạn cuốn đối xứng, các bạn cứ chuyển như vậy nó là đối xứng thôi. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13. Đấy, cái vòng dây qua cổ là chả qua mình là mục đích là mình để cho nó ôm cổ thôi các bạn. Nó ôm lấy trục ấy. Cho cái dây nó mình nó căng ra. Cho nó dây nó khỏi căng. Còn mình xuống thẳng hay là xuống gì thì nó không ấy lắm. Mười bốn, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Đây nha, chẳng hạn như cái đầu này bây giờ mình có thể mình xuống thẳng đây cũng được. Mình xuống thẳng đây, nếu mà các bạn làm các bạn không xử lý tốt là nó căng dây đến tí nó đè nên nó đứt này. Đây, mình xuống thẳng đây cũng được này. Đấy các bạn thấy không? Nhưng tí nếu mà bây giờ mình mà không xử lý cái dây nó trùng nhá thì nó sẽ ấy, nhưng nên mình vòng như này thì nó ôm sát vào trục này nên không sợ nó bị căng. Đấy, còn xuống thẳng cũng được. Quan trọng cái đầu các bạn móc đúng lên là xuống thẳng cũng được, chứ không cứ gì cứ phải vòng. Đấy, bạn nào xem mà có thể chưa hiểu nhá thì có thể là comment bên dưới nhá. Rồi để mình nói chung là mình có khả năng mình không trả lời nhưng là mình sẽ rút kinh nghiệm từ những cái video sau mình sẽ làm nó khác hơn chẳng hạn. Đấy, có như nào các bạn cứ góp ý nhá. Nếu mình có thời gian là mình sẽ có thể mình không trả lời nhưng mà mình có thể mình rút kinh nghiệm từ những cái video sau. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Đấy là mình tính được cái khe xuống nha, cái khe xuống dây đầu tiên nha, là cái khe số 1. Đấy là khe bên này, là khe xuống này, khe bên này là khe lên này. Đấy, cái này là mình phải làm theo đúng mẫu zin của nó đấy. Con này nó chạy 2 chiều nên là mình đã kiểm tra và mình làm đúng mẫu zin đấy. Cái con mà chạy 2 chiều này thì một số thợ người ta cần đến những cái chức năng nó có 2 chiều này. Đấy, như thợ bây giờ nắp điều hòa điều hết tức là người ta cần đến lúc tháo ốc tháo rước người ta cho khẩu người ta bắn nó nhanh, vừa khoan vừa có thể lấy được. Đấy, vế bên này là kết thúc của các bạn nhé. Đầu tiên đây này. Đây, nó sẽ cặp đầu cuối cùng của mình đây. Đấy. Đầu tiên của đầu bên nào thì nó sẽ gặp đầu cuối cùng của cái vế bên kia. Đấy, thì hai thằng nó khóa lại nhau là tạo thành một vòng tròn khép kín. Đấy, xong này rồi các bạn nhé. Bên này ta còn 2 khe nữa, có nốt nữa là ok. Đấy, còn một khe nữa các bạn nhé. Khe cuối cùng này. Còn 23 vòng nữa là hết. Cái này là mình tận dụng cái cổ cũ của nó nha, cổ cũ nó còn nên mình làm cái cổ cũ. Mình cứ còn cái gì thì mình làm cái đấy rồi, chết dây thì làm dây, chết cổ làm cổ. Còn cổ thì lại để cổ ta làm mũi dây thôi. Đấy, vậy là đầu này là đầu cuối cùng các bạn nhá, lại gặp cái đầu tiên của cái vế bên kia đấy. Các bạn cứ chưa quen thì có thể là phân biệt thành vế số 1, vế số 2. Đấy, thì cho nó dễ.
Đầu cuối cùng của đầu vế số 1 đấu với đầu của cái vế số 2 và bên kia ngược lại là như vậy. Đấy, vậy là xong rồi các bạn nhé. Nhét giấy nữa rồi, tán cổ như này rồi nhét giấy nữa là ok thôi. Nhét giấy thì các bạn mới làm nên là dây rất nhiều con khe nó đầy chẳng hạn. Trước khi các bạn nhét giấy là các bạn phải dùng cái gì các bạn vuốt hết dây đúng không nhá. Không là nó cắt đứt mất dây này lại phải làm lại đấy. Cái video này các bạn xem nhé, thì hãy nhớ ủng hộ mình bằng cách là đăng ký nhé, và chia sẻ cho nhiều người cùng xem. Đấy, con này là con rô khoan của con 2-20, khoan bót nha, con Đức đấy, Đức xịn đấy, 2-20 mà chạy 2 chiều, đảo chiều bằng công tắc nhé. Còn cái gạt công tắc ấy, nó rõ rồi không được các bạn đấy, nhầm tưởng sang gạt ổ than đấy. Đấy, xong rồi các bạn lấy cái gọng kìm các bạn này gõ nắn nó xuống tí cho nó đẹp hơn. Lúc hoàn thiện đây cái này mình cắt nó giấy ngắn quá này, thì lại phải cắt một cái giấy khác úp nó lên trên, không tí là nó phồng nó mất. Bây giờ nó đã phồng lên rồi, mình xử lý cách bằng cắt một miếng giấy nhỏ mình úp nó lên trên này, nó sẽ nằm lại. Đấy nên làm nó không có sự chính xác, hay là nó mất thêm công đấy. Mình mà làm chính xác một phát ăn ngay thì đỡ mất những cái công này đi. Đấy, làm xong muốn đẹp thì các bạn nên nắn nót nó tí thì nó nhìn con rô nó sẽ đẹp hơn. Đấy, xin chào các bạn nhé. Gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.